gió xuân như thế nào nhỉ? Gió xuân ra sao nhỉ? Mọi người bảo rằng tôi biết. Chim con bảo gió xuân thơm ngào ngạt. Thỏ con bảo gió xuân ngọt như mực. Gà con bảo gió xuân ngon mang da thịt. Vịt con bảo gió xuân ấm áp. Bạn nhỏ chúng ta thử nói xem gió xuân ra sao nhỉ? Sau đây bé tự đọc lại bài thơ này nha. Sẽ đọc lại bài thơ này lần nữa nha bé. Gió xuân như thế nào nhỉ? Gió xuân ra sao nhỉ? Mọi người bảo rằng tôi biết. Chim con bảo gió xuân thơm ngào ngạt. Thỏ con bảo gió xuân ngọt như mực. Gà con bảo gió xuân mơn man da thịt. Vịt con bảo gió xuân ấm áp. Bạn nhỏ chúng ta thử nói xem gió xuân ra sao nhỉ? Gió. Tôi tên là Gió, đi khắp mọi nơi. Công việc của tôi không bao giờ muộn. Tháng ngày chăm chỉ, tôi dài hơn sông, suốt đời mênh mông rộng